Nếu như bạn đang sinh sống ở Đức và muốn mời một người thân của mình từ Việt Nam qua Đức chơi thì video ngày hôm nay sẽ là video dành cho các bạn. Hi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh video của mình ngày hôm nay. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một loại giấy tờ ở trong tiếng Đức có tên là Verpflichtungserklärung, hoặc trong tiếng Việt Nam là tờ bảo lãnh tài chính. Đây là một tờ giấy bảo lãnh để một người, một cá nhân nào đó đang sinh sống hợp pháp tại đất nước Đức có thể đứng ra để bảo lãnh tài chính để mời một người thân của mình từ Việt Nam qua Đức chơi. Vậy thì làm thế nào để có được cái tờ giấy bảo lãnh này? Nó là cái gì? Điều kiện ra sao? Và có những cái sai lầm nào cần phải tránh? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé. Khi mà một công dân từ Việt Nam mà muốn xin visa sang bên Đức ấy, thì cái việc đầu tiên phải làm không phải mua vé máy bay mà là phải chứng minh tài chính. Thì cái Verpflichtungserklärung này nó cũng là một dạng chứng minh tài chính. Trong đó có một cá nhân nào đó đang sinh sống hợp pháp ở đất nước Đức muốn mời một người thân, một người quen nào đó ở phía Việt Nam sang Đức chơi thì có thể đứng ra bảo lãnh, dùng cái khả năng tài chính của mình để bảo lãnh cho người này. Lúc này, cái nghĩa vụ chứng minh tài chính sẽ không thuộc về cái người nộp hồ sơ để xin visa nữa, mà thuộc về cái người đã và đang sinh sống tại đất nước Đức rồi. Thì cái bản chất của cái tờ Verpflichtungserklärung này nó chính là cái sự xác nhận của cái sở ngoại kiều nơi cái người đang sinh sống tại Đức ấy nói rằng tôi tin tưởng rằng cái anh A này, anh ấy có đủ cái điều kiện về tài chính để anh ấy có thể đứng ra bảo lãnh cho cái anh B đang xin visa sang bên nước Đức đó. Với cái sự xác nhận trước của sở ngoại kiều như thế này, nó sẽ làm tăng cái khả năng đậu visa lên rất là nhiều so với cái trường hợp mà không có ai đứng ra để bảo lãnh. Bởi vì trên thực tế thì chắc chắn là chúng ta cũng đã từng nghe thấy là một người dù có giàu có như thế nào ở phía Việt Nam cũng chưa chắc là có thể chứng minh được tài chính đối với phía bên Đức, bởi vì họ không có chắc chắn là những cái sự giàu có đấy nó có phải là thật hay không. Thì cái việc mà sở ngoại kiều đã xác nhận một người đang sinh sống ở tại cái đất nước sở tại đó rồi thì đây sẽ là một cái gần như là một cái tín hiệu đèn xanh để có thể cấp được visa cho cái người muốn sang bên Đức chơi đó. Thực ra thì cái tờ Verpflichtungserklärung này, cái mục đích của nó không phải duy nhất là để cho những cái trường hợp đi sang bên Đức để thăm thân. Tuy nhiên thì ngày hôm nay chúng ta sẽ chỉ nói về dạng thăm thân, có nghĩa là một người đang ở bên Đức muốn mời một người thân, một người quen của mình từ phía Việt Nam sang. Vậy thì chúng ta sẽ được mời ai sang bên Đức chơi? Thì câu trả lời sẽ là chúng ta có thể mời được bất kỳ ai. Có nghĩa rằng không cần phải cứ là người đó là họ hàng hoặc là gia đình của mình, không cần thiết phải là bố mẹ, chúng ta cũng có thể mời bạn trai, bạn gái hoặc là bạn thân sang bên Đức chơi. Tuy nhiên thì đối với những cái trường hợp mà không có cái mối quan hệ họ hàng, không có mối quan hệ ruột thịt ấy, thì lúc đó sở ngoại kiều sẽ xem xét trên nhiều góc độ khác nhau. Và trong những trường hợp này thường thì họ sẽ yêu cầu những cái bằng chứng để chứng minh cái mối quan hệ giữa cái người mời và người được mời đó liệu nó có đủ thân thiết như vậy hay không. Sẽ có 3 cái điều kiện mà một người ở bên Đức sẽ phải thỏa mãn để có thể đứng ra bảo lãnh cho một người từ phía Việt Nam sang. Điều kiện đầu tiên đó là phải có cái hộ khẩu thường trú tại cái nơi chúng ta xin cái tờ giấy này. Có nghĩa là nếu mà ai đang sống ở Berlin thì phải xin ở sở ngoại kiều Berlin, ai sống ở München thì phải xin ở sở ngoại kiều München, ai sống ở Hamburg thì phải xin ở sở ngoại kiều Hamburg, vân vân. Điều kiện thứ hai đó là chúng ta cần phải có được một cái tờ giấy cư trú hợp pháp lâu dài ở bên này. Lâu dài không có nghĩa là phải vô thời hạn, có thời hạn cũng được, một vài năm cũng được. Hoặc là ví dụ như thẻ Blue Card này, hoặc là ngay cả khi mà các bạn đã nhập tịch rồi thì cái thủ tục này nó vẫn như vậy thôi. Và điều kiện thứ ba, đương nhiên rồi, về tình trạng tài chính. Bảo lãnh tài chính thì đương nhiên là phải có một cái tình trạng tài chính đủ tốt để cho sở ngoại kiều an tâm rằng người này có đủ khả năng để đứng ra bảo lãnh cho cái người muốn sang bên Đức chơi. Sẽ có 2 cách để chúng ta có thể chứng minh về cái tình trạng tài chính của mình, hoặc là sẽ chứng minh bằng cách là chúng ta có một cái tài khoản tiết kiệm ở một cái con số nào đó, ví dụ như 20.000 euro, 30.000 euro. Cái cách thứ hai là chúng ta sẽ chứng minh bằng cái khoản thu nhập hàng tháng mà chúng ta nhận thực về vào cái tài khoản ngân hàng của chúng ta. Thì đối với một người mà đi lao động bình thường, có nghĩa là đi làm thuê ấy, thì sẽ nộp 3 cái tháng bảng lương gần nhất có cái khoản netto ở trên đó. Đối với những người về hưu chẳng hạn thì sẽ phải nộp thêm cả cái thông báo tiền lương hưu. Hoặc đối với những người mà đang kinh doanh tự do, có nghĩa là đi làm có chủ cửa hàng các kiểu, thì lúc này sẽ phải chứng minh bằng cách là nộp những cái tờ thông báo về đóng thuế và nghĩa vụ về thuế để chứng minh được rằng họ cũng có một cái nguồn thu nhập đủ tốt
Vậy thì cần bao nhiêu tiền thì mới có thể đứng ra để bảo lãnh, mời 1 người, mời 2 người, mời 3 người? Thì đối với từng Sở Ngoại kiều khác nhau, họ sẽ có cái con số khác nhau. Ngày hôm nay mình sẽ lấy ví dụ về Sở Ngoại kiều Berlin, bởi vì mình sinh sống ở đây và mình biết rõ về Berlin hơn bất kỳ một cái thành phố nào khác. Thì đối với ai mà sinh sống ở Berlin ấy, thì nếu như mà các bạn lên trang web của Sở Ngoại kiều Berlin rồi sau đó gõ vào cái dòng chữ là Verpflichtungserklärung thì các bạn sẽ nhìn thấy là họ thậm chí còn có một cái công cụ để kiểm tra trước rằng chúng ta có đủ điều kiện hay không. Và mình sẽ để gắn cái đường link ở dưới phần bình luận này để cho ai quan tâm thì cũng có thể check nhanh xem là các bạn có đủ điều kiện để mời người thân, người quen của mình sang Đức hay không nhé. Thì vào cái thời điểm hiện tại khi mà mình làm cái video ngày hôm nay thì nó là tháng 6 của năm 2025. Thì nếu như các bạn muốn đứng ra bảo lãnh bằng cái tài khoản tiết kiệm của mình thì một người sẽ cần tầm khoảng 16.000 euro để mời một người từ Việt Nam qua. Đối với người thứ hai thì sẽ cần đến 21.000 euro và người thứ ba thì sẽ cần 26.000 euro. Và cái trường hợp thứ hai là khi mà chúng ta muốn bảo lãnh bằng cái khoản tiền mà chúng ta nhận về hàng tháng ấy, có nghĩa là khoản thu nhập netto, thì lúc này đối với một người ở Sở Ngoại kiều Berlin sẽ cần ít nhất là tầm khoảng 1.328 euro để mời người đầu tiên. Người thứ hai sẽ tầm khoảng 1.700 euro và đối với người thứ ba thì sẽ cần tầm khoảng hơn 2.100 euro. Sẽ có một cái câu hỏi tiếp theo mà hay gặp, đó là mọi người thường hay hỏi là thế ngoài cái việc chứng minh là nộp bảng lương này ra thì có cần phải chứng minh thêm những cái điều kiện khác hay không? Ví dụ như là gửi kèm theo hợp đồng nhà chẳng hạn. Thì ít nhất là đối với Sở Ngoại kiều Berlin họ không yêu cầu cái điều đó. Và mình cũng search một số Sở Ngoại kiều khác, ví dụ như München thì họ cũng không yêu cầu. Tuy nhiên thì cái này nó hoàn toàn nằm ở cái quyền lực của Sở Ngoại kiều. Khi mà nộp hồ sơ để xin cái tờ bảo lãnh này, chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị hồ sơ trước, trong đó bao gồm các thông tin của người mời và người được mời. Cái thứ hai nữa là sẽ phải chuẩn bị những cái thông tin, ví dụ như mối quan hệ giữa hai người, người mời và người được mời là gì, cái khoảng thời gian dự kiến là bao lâu, và tiếp theo nữa là những cái bằng chứng để chứng minh cái nguồn thu nhập của chúng ta. Và về quy trình để nộp cái hồ sơ này thì nó sẽ rất là khác nhau từ những Sở Ngoại kiều khác nhau. Ví dụ như ở Berlin các bạn sẽ lên trang web để gõ cái từ khóa đó ra, rồi sau đó thì sẽ vào đó điền đơn online và tải tất cả các tài liệu lên online hết. Ở cái bước cuối ấy, sẽ thanh toán tiền 29 euro. Sau khi mà thanh toán xong thì tất cả các dữ liệu này sẽ được chuyển sang phía Sở Ngoại kiều. Sở Ngoại kiều sẽ xem xét và sau đó sẽ gửi mail cho chúng ta một cái lịch hẹn để chúng ta lên trên đó lấy cái kết quả này về. Còn đối với những Sở Ngoại kiều khác, ví dụ như ở München chẳng hạn, thì mọi người sẽ phải đặt cái lịch hẹn trước, rồi sau đó mang tất cả những cái hồ sơ này lên vào cái hôm mà có lịch hẹn đó lên trên Sở Ngoại kiều, nộp ở trên đó và ký cái tờ đơn, ký tay, rồi sau đó thì lại đợi kết quả. Thì cái thời gian để chúng ta đặt cái lịch hẹn nó rất là lâu, tại vì chúng ta phải canh lịch nữa, nó có thể kéo dài đến 2 tháng trời. Trong khi ở Berlin mà mình vừa mới làm một vài tuần trước ấy, thì nó chỉ có 2 tuần thôi. Có nghĩa là từ cái lúc mà mình nộp hồ sơ cho tới lúc mà mình lấy kết quả thì nó khá là nhanh. Có một điều mà mình rất là muốn các bạn lưu ý khi mà các bạn đứng ra để bảo lãnh một người nào đó ở phía Việt Nam sang bên Đức, đó là các bạn cần phải biết được cái phạm vi trách nhiệm của chúng ta. Trong trường hợp bình thường, nếu như mà họ về Việt Nam sau cái khoảng thời gian mà họ đã dự định ấy, thì tất cả mọi thứ đều ok, có nghĩa là cái tờ giấy bảo lãnh này nó cũng sẽ hết hạn. Tuy nhiên trong cái trường hợp thứ hai, đó là những người này mà không muốn rời khỏi đất nước Đức vào đúng cái thời hạn mà đã hứa hẹn khi mà xin visa ấy, thì lúc này chúng ta sẽ phải có cái trách nhiệm để đứng ra bảo lãnh, đứng ra chi trả cho tất cả những cái chi phí có thể phát sinh trong vòng 5 năm. Trừ khi là người này đã ra khỏi nước Đức hoặc là người này đã có một cái dạng cư trú khác với cái dạng mà họ đã từng xin visa trước đó mà chúng ta đứng ra bảo lãnh ấy. Còn trong một cái trường hợp nữa, gọi là trường hợp xấu nhất, đó là trong cái trường hợp mà người này không muốn về Việt Nam mà cố tình ở lại Đức để sống một cách bất hợp pháp, thì trong những trường hợp này cái thời hạn để chúng ta đứng ra bảo lãnh cho tất cả các chi phí này là vô thời hạn. Có nghĩa rằng nó sẽ không chỉ dừng lại ở tiền ăn, tiền ở, tiền thuốc men, mà nó sẽ có cả những cái chi phí phát sinh, ví dụ như là tiền để trục xuất người này về Việt Nam chẳng hạn, những cái chi phí liên quan tới tòa án, liên quan tới giấy tờ, thì tất cả những cái thứ đó sẽ thuộc về cái trách nhiệm của chúng ta. Chính vì vậy mà cái việc mà đứng ra bảo lãnh này không nên bị lạm dụng. Chúng ta sẽ chỉ đứng ra bảo lãnh đối với những trường hợp mà thực sự tin tưởng mà thôi. Sẽ có 3 cái hiểu lầm, cái sai lầm trong cái trường hợp xin cái tờ giấy bảo lãnh này. Thứ nhất, đó là cứ
có đủ cái số tiền ở cái mức độ tối thiểu ấy thì sẽ nhận được cái tờ giấy này. Điều này không đúng. Cái lỗi thứ hai mà mọi người hay mắc phải đó là nộp hồ sơ có thể nộp thiếu, khai tờ khai sai hoặc là khai lộn thông tin gì đó. Thì đây là một cái thủ tục hành chính nó rất là đơn giản, và nếu như trong trường hợp mà có bất kỳ một cái lỗi gì nó xảy ra ấy, thì lúc đó Sở Ngoại kiều thay vì gọi điện hoặc là email nói rằng hãy bổ sung hồ sơ đi, họ sẽ từ chối chúng ta ngay lập tức. Và cái thứ ba mà mình muốn lưu ý ở đây đó là mọi người tuyệt đối tránh những cái lỗi kỹ thuật. Một người quen của mình đã từng xin cái tờ giấy này rồi sau đó thì nộp bảng lương lên. Tuy nhiên thì cái lúc mà nộp bảng lương ấy, bảng lương nó có 2 trang, thì thay vì nộp 2 cái trang này vào một cái file PDF thì người quen của mình đã tải 2 cái ảnh lên. Có nghĩa là ảnh 1 thì là cái trang đầu tiên và ảnh 2 là ở trang thứ hai. Thì khi mà cái bảng lương này nó đến với Sở Ngoại kiều thì họ đã nhìn thấy rằng ủa, tại sao cái này bị thiếu thông tin này, thì không biết là cái này nó là cái lỗi kỹ thuật, là cái ảnh thứ hai nó không đến được Sở Ngoại kiều, hoặc là cái nhân viên mà xử lý hồ sơ ấy họ đã không để ý là có một cái ảnh thứ hai, và chính vì vậy họ đã từ chối. Chính vì vậy lại thêm một lần nữa, mọi người cần phải chú ý những cái lỗi nhỏ như thế này để có thể nộp hồ sơ một cách đầy đủ nhất, để có thể tiết kiệm được thời gian và công sức của chúng ta. Ok, thì hôm nay đó là về chủ đề Verpflichtungserklärung, và trong thời gian tới thì mình sẽ làm nhiều hơn những cái video liên quan tới những cái chủ đề thông thường trong cuộc sống hàng ngày này. Nếu như các bạn có những cái thắc mắc về bất kỳ một chủ đề nào thì hãy giúp mình comment ở bên dưới để mình có thể có thêm nhiều ý tưởng để làm video hơn, để chúng ta cùng nhau xây dựng một cộng đồng văn minh và phát triển nhé. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye!